Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review Puma Future Z 1.3 MG. Và với một người mà có một cái lối sống tích cực, luôn tìm thấy những sự thú vị trong những cái điều mà tôi làm hàng ngày, thì cái việc mà trải nghiệm Puma Future Z 1.3 MG này có thể nói là một trong những điều tuyệt vời nhất xảy ra với tôi vào năm 2022 này. Nghe hấp dẫn chưa? Và nếu hấp dẫn rồi, ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. Đây là một mẫu giày trên tay cực nhẹ, chỉ 215g cho một chiếc size 39. Và vâng, size 39 đấy anh em ạ. Và lát nữa thì chúng ta sẽ nói về câu chuyện là tại sao tôi lại đi size 39 nha. Một số anh em vẫn hỏi tôi rằng là liệu MG cũ và MG mới thì cái độ cao của nó chênh lệch có nhiều không? Thì MG mới có cao hơn, đinh ít hơn, nhưng mà thực sự thì cái độ chênh lệch của nó là không nhiều nha. Và cá nhân tôi cho rằng là một khi mà anh em đã chơi được MG, quen được MG rồi, thì cái việc mà thay đổi sang cái đinh mới này nó không phải là vấn đề gì với anh em cả. Puma Future Z 1.3 đã có những sự khác biệt so với Z2 đời đầu rồi. Vẫn là Fusion Fit nhưng mà đôi này nhìn nó lạ lắm. Nó không còn là một dải chun mà đã chuyển đổi thành cấu trúc những sợi chun đen dày hơn, tròn hơn, sờ nổi cộm hơn. Và anh em có thể thấy những sợi chun này được đan xen lẫn với những vùng sợi dệt Evonit cực kỳ mềm mại. Khi kéo giãn khu vực này thì có một cảm nhận rõ ràng là những phần Evonit sẽ giãn rất tốt. Trong khi đó thì những sợi chun có phần hãm lại cái sự giãn đó bằng cấu trúc chắc chắn của mình. Tổng thể mới sờ trên tay tôi thì mẫu giày có một độ co giãn ở phần cổ và phần thân giữa rất đỉnh cao. Đúng là chất đắt sắt ra miếng anh em ạ. Và thông qua trải nghiệm của mình thì đôi giày này giãn cực kỳ tốt và phù hợp được với cả chân bè nhiều như tôi đó nha. Một điểm nữa cũng khác với đời trước, đó là các lỗ xỏ giày nó không còn được đục lên trên upper nữa, mà chúng được làm nổi lên trên thành các dạng hình ống. Và nếu như anh em tháo hết dây ra thì trông chả khác gì những cục mụn ở bên trên bề mặt upper cả. Cá nhân tôi cảm thấy rằng là sẽ là nhìn hơi ghê nếu như mà đi không dây cái mẫu giày này. Đầu mũi cá nhân tôi cảm thấy là cũng chưa được như kỳ vọng. Có lẽ là tôi đang muốn cái gì đó khác đi, ví dụ như là một lớp phủ có độ dính cao như là trên Future 5.1 và 6.1. Nhưng tổng thể để mà nói thì cái chất liệu đầu mũi này cũng rất xịn sò và mềm mại. Bề mặt hơi nhám nhưng sờ trên tay thì ưng vô cùng với cái độ mềm này. Anh em tưởng tượng lúc mới đập hộp, upper như được trải qua một vài trận rồi ấy, nó mềm như kiểu một đôi giày đã thuần. Bên dưới upper đầu mũi thì có đệm, độ dày dặn của nó tôi đánh giá là dày hơn Z 1.1 và 1.2 nha. Nhưng tôi cho rằng là sẽ không gây cồng kềnh và cộm chân ở vùng đầu mũi khi mà anh em đỡ bóng đâu. Tên của các công nghệ sử dụng ở trên giày đã không còn được ghi ở gót mà đã bay lên đầu mũi. Phía dưới dòng chữ Future là Fusion Fit cộng, Evonit Pro và ACZ Elite. Hãng nói rằng là Grip Control Pro nó không đi đâu cả, nó vẫn có ở chất liệu cấu thành vùng đầu mũi. Và bên cạnh đó thì ACZ là viết tắt của Advanced Control Zones, là cấu trúc những cái gai ở má ngoài và những đường vân ở má trong của giày. Nhưng mà những chiếc gai này thì tôi đánh giá không cao lắm vì cái chất liệu của nó. Gai này nằm bên dưới lớp phủ và có bề mặt gai là sờ giống với upper đầu mũi. Nó chỉ là làm nổi lên thôi chứ không phải là đính vào upper như là Predator, nên khả năng rất cao là gai này chỉ có tác dụng là trang trí. Nó sẽ không có sức ảnh hưởng thực tiễn như là trên Predator đâu. Nhưng mà gai như thế này thì sẽ bền đây. Ok, và chúng ta sẽ sang với câu chuyện là tại sao tôi lại đi đôi này size 39. Thứ nhất là bởi vì là Puma MG trước kia size 40, cái đôi 1.3 mà tôi mới review gần đây á, thì thực sự là ở cái phần đầu mũi nó vẫn có một cái chút thừa và tôi nghĩ rằng là tôi cần phải đi size nhỏ hơn. Nhưng mà bởi vì đôi đó nó quá bó nên là tôi chưa có thể trải nghiệm size nhỏ hơn được. Còn với đôi này, nhiều anh em cũng đã bảo là Future đi lùi size. Đồng thời là khi mà tôi order nó cũng không có size 40, thế là tôi đành order size 39. Và thế quái nào nó lại vừa các bạn ạ. Khi mà mới đầu hộp vậy thì cảm giác nó rất là ối rồi ôi luôn. Bởi vì là size 39 mà vừa đập hộp ra nhìn một phát, ô sao cái đôi giày nó bé tí thế này nhỉ? Bé tí mà cái độ thon của nó cực kỳ là thon khi mà mới đập hộp luôn. Cái đôi giày trên tay tôi đây là cái mẫu giày mà đã trải nghiệm qua một vài trận rồi. Thế nên là ít nhiều nó cũng có cái sự giãn theo phong chân của tôi. Và cảm giác là nó có bè hơn đấy các bạn. Chỉ cái lúc mà mới đập hộp vậy tôi nhìn tôi phát sợ luôn. Bởi vì tại sao nó lại bó như thế? Thế này thì nó bó chân tôi bằng chết mất. Bởi vì đôi Ultra đã đem lại cho tôi những cái trải nghiệm bó chân cực kỳ kinh khủng rồi. Mà đôi này nhìn nó còn bé xíu nữa thì đúng thật là lo lắng thật sự các bạn ạ. Đấy, như ở trên hình đây anh em có thể nhìn thấy được cái độ bè của chân tôi và độ bè của cái đôi giày này. Nhìn nó không ăn khớp một tí nào hết đấy các bạn ạ. Nhưng mà cái điều ảo ma Canada Shizuoka nhất ở trên cái mẫu giày này đó chính là nó thoải mái vãi cả đái các bạn ạ. Thực sự đây là một cái mẫu giày mà khiến cho tôi phải thốt lên là thật không thể tin được. Tại sao nó lại có thể thoải mái đến như thế? Trong khi này, khi mà xỏ chân vào ấy, ok là khó thật. Nhưng mà khi xỏ vào rồi, sau khi đi lại rồi, và kể cả là khi đã chạy ra sân, thực sự thì nó không có một cái chút nào gọi là bó tức ở gang bàn chân hết. Nói chung là ở mũi thì có tức một xíu, ở vùng má ngoài này cũng có một xíu. Nhưng ở cái vùng gang bàn chân này, cái vùng Fusion Fit này thì nó không tạo ra cho tôi một cái sự tức tối nào hết. Cực kỳ là thoải mái các bạn ạ. Nhưng mà cái cảm giác bó ở trên mu chân nó vẫn có nha. Một trải nghiệm đàn hồi tốt với cái upper của mẫu giày này nó vẫn có. Nhưng mà nó lại không bó tức chứ. Và thêm một cái điểm rất là hay ho nữa ở trên mẫu giày này. Đấy là bình thường khi mà anh em xỏ giày ấy, chỉ xỏ vào khó thôi, nhưng mà cởi ra thì dễ. Nhưng mà với mẫu giày này thì tôi phải nói rằng đây là một cái mẫu giày mà cởi ra khó nhất.
trong số tất cả những cái mẫu giày mà tôi đã từng đi luôn. Trải nghiệm trận đầu tiên của tôi với mẫu giày này chạy căng luôn. Nhưng mà một lần nữa tôi vẫn phải say wow vì cái độ thoải mái này. Vẫn không có tức căng bàn chân ở đâu hết. Một cái điều khá là khó hiểu ở đây khi mà tôi đưa cái mẫu giày này cho một người có form chân thon hơn tôi, đó chính là Vũ. Thì Vũ lại bị bó tức căng bàn chân. Không hiểu nhỉ. Còn tôi thì chân bé hơn, đi vào nó phình ra như thế nhưng mà lại không bó tức căng bàn chân một tí nào. Thực sự là không nói phét với anh em làm cái gì cả. Đi cái mẫu giày này nó quá thoải mái luôn. Nhưng đây vẫn không phải là một đôi giày hoàn toàn thoải mái ở ngay trận đầu tiên đối với tôi. Tôi vẫn còn bị tức ở cái khu vực đầu mũi này. Nhưng mà cái cảm giác tức này nó không phải là cảm giác kiểu bị chật quá mà tức. Nó chỉ là cái cảm giác kiểu chân hơi xô dịch lên. Nó làm cho kiểu tức ở đầu mũi một chút xíu mà thôi. Nó khá là giống cái cảm giác mấy trận đầu tôi đi đôi Vapor 14 Pro TF. Khá là giống các bạn ạ. Và cái cảm giác này thì đi một thời gian là ok thôi. Hoặc là anh em thay một cái lót bảo mơn như lót Mizuno là ổn thôi. Và sau trận đầu tiên thì tôi đã bị rộp ngón chân cái các bạn ạ. Mặc dù là cái lót nó rít như thế nhưng mà tôi vẫn có cảm giác là cái mũi chân nó bị rích lên một xíu. Thế là cả trong trận chạy nhiều, chạy bằng mũi chân cũng nhiều. Thế nên là cái cảm giác ma sát nó sinh ra nó bị rộp cái đầu mũi các bạn ạ. Nhưng mà cá nhân tôi cho rằng đây chỉ là một cái vấn đề xảy ra ở những trận đầu tiên thôi. Khi mà anh em đã thuần được giày rồi thì chắc chắn là nó sẽ hết nha. Trung hòa được hai yếu tố là độ bó và sự thoải mái. Tôi thực sự không biết tả cái cảm giác này như thế nào cho nó chuẩn nữa. Z 1.3 tạo ra một sự thích thú tới mức bùng nổ ngay từ những lần sử dụng đầu tiên. Đi trên chân đúng là độc nhất vô nhị. Có lẽ tôi phải nói rằng đây là mẫu giày sợi dệt có chất liệu đỉnh nhất mà tôi từng trải nghiệm. Khu vực mu bàn chân ở hai bên má trong và má ngoài, upper di chuyển theo từng bước chạy với sự đàn hồi và chắc chắn khiến tôi như được kích thích cảm giác chơi bóng sáng tạo và ngẫu hứng hơn. Tràn trề sự tự tin với từng nhịp đi bóng, ngoặt bóng. Đi kèm với đó là một vùng đầu mũi dễ dàng giãn theo và ôm vào mũi chân tôi. Lớp đệm với một độ dày hợp lý khiến cho từng pha chạm bóng êm du luôn, không nhấc gót và không xước gót nha. Cái gót nó chắc chắn như thế thì nhấc làm sao được hả các bạn. Và bên cạnh đó thì trải nghiệm của tôi nói rằng là tôi không bị xước gót với cả đôi giày này. Đấy, quay lại câu chuyện những chiếc gai. Đúng như những gì tôi dự đoán, nó chỉ trang trí cho đôi giày thêm ngầu. Bên cạnh đó thì cái phần Grip Control Pro nữa, tôi không thấy rõ cái sự dính dính như là trên Ultra, mà bề mặt đầu mũi của Future Z 1.3 nó kiểu nhám nhám. Ok là sẽ cũng phần nào bớt trơn bóng, nhưng có lẽ nào phải test trời mưa xem sao anh em ạ. Bộ đinh thì sau vài trận thì chưa mòn. Tất nhiên rồi, đinh MG vẫn là chùm bám sân. Và lời khuyên dành cho tất cả các loại đế không chỉ riêng MG đâu, đó là anh em hãy đợi ra sân rồi hãy xỏ trên bề mặt cỏ nha. Đừng xỏ và đi lại trên nền xi măng hay là đi đường, nó sẽ mòn nhanh lắm đấy. Đi đôi này tôi cảm thấy được sự mềm mại, dịu nhẹ, không quá nhiều sự đàn hồi đến từ bộ đế, nhưng vẫn cứ là bon chân, không có cảm giác là cộc lốc khó chịu gì hết. Từ Future Z 1.1 MG tôi đã cảm thấy điều đó, nhưng mà khi đi Ultra 1.3 MG mới đây, tôi lại thấy khó chịu vì cái đế này nó không được êm. Mẫu Future Z 1.3 MG này thì hãng marketing rằng là anh em hoàn toàn có thể đi không dây với mẫu giày này nha. Nhưng mà anh em đi không dây, liệu có một cái trải nghiệm tốt hay không, nó cũng sẽ phụ thuộc vào form chân của anh em nữa. Với những anh em nào mà form chân thon chẳng thì đi nó sẽ không được kiểu khít chân cho lắm. Còn với tôi thì tôi chân bè nhiều, đi nó căng cả cái mu này ra, thế nên là đi rất ok nha. Nhưng mà thực sự là khi máy cảm giác không dây và có dây, khi mà tôi đi hai bên chân và so sánh với nhau ấy, thì cảm giác có dây nó vẫn mắc pinh hơn rất là nhiều. Thế nên là mẫu giày này nên đi có dây để có một trải nghiệm tốt nhất. Không dây cũng được, nhưng với anh em nào mà chỉ thích kiểu thoải mái, mà như kiểu đi vào rồi siết dây với đôi này rồi mà bị kiểu bị bó tức quá thì anh em hãy bỏ dây ra, chơi một thời gian thì nó sẽ ok. Còn sút thì đôi này ngon luôn anh em ơi. Không bó quá chặt nhưng sự khít mũi cũng như là cảm giác hợp form khiến cho tôi cảm thấy cực kỳ uy tín khi ra chân. Bóng sống hay là bóng chết cũng đột căng đét. Thích chân đến mức thỏa mãn là những gì tôi có thể nhận xét khi mà sút bóng với Future Z 1.3 MG. Tổng kết lại thì đây là một mẫu giày mà tôi đánh giá rất cao anh em ạ. Thứ nhất là bởi vì cái sự mềm mại, siêu mềm mại ở cái khu vực đầu mũi này. Thứ hai nữa đó là cái phần Fusion Fit và Evonit ở đây. Cái sợi dệt và những cái dây chun này nó ôm trên tôi, tạo ra một cảm giác đàn hồi cực kỳ tốt, nhưng mà lại không bó một tí nào. Thực sự là quá ảo ma, quá đỉnh với cả cái thiết kế này luôn. Với cả cái thứ ba nữa đó chính là cái gót của nó ôm rất là chắc luôn, đi trong trận cực kỳ tín các bạn ạ. Và bằng một cách hơi bị khó hiểu một chút, đấy là khi mà tôi đi mẫu giày này, tôi cảm thấy là êm chân hơn là con Ultra các bạn ạ. Mặc dù là cùng một bộ đế MG và cùng là một cái lót như thế, nhưng mà đi con này chạy bon thật sự. Và đế MG này thì nó sẽ đem lại một cảm giác đàn hồi ở cái mức độ nó cũng vừa phải thôi. Trước đây thì tôi chưa trải nghiệm nhiều nên là cái trải nghiệm khi mà tôi đi đế MG này thì tôi đánh giá là nó có một độ đàn hồi cao. Nhưng mà sau khi đi những cái loại đế kiểu đế nhựa này của Mercurial thì thực sự là cái đế này với cái độ đàn hồi này thì nó còn kém Mercurial khá là nhiều bậc. Và cái này thì nó cũng tùy thuộc vào cái trải nghiệm của anh em. Anh em là thích kiểu tốc độ, có nhiều độ đàn hồi, cảm giác rất là nhanh nhẹn khi ở trên chân thì có lẽ là đôi Mercurial Vapor 14 Elite, Superfly 8 Elite đế AG nó sẽ làm tốt hơn cái mẫu giày này trên sân cỏ nhân tạo.
Còn mẫu giày này thì thực sự nếu như mà nói về độ thoải mái thì có lẽ là một trong những cái mẫu giày thoải mái nhất ở trên thị trường hiện nay. Vậy thì những ai có thể trải nghiệm mẫu giày này, cá nhân tôi cho rằng là mẫu giày này với cái độ giãn cực kỳ tốt của nó tạo ra một cái phân khúc người dùng rất là đa dạng luôn. Ngoại trừ những anh em chân nhỏ. Cá nhân tôi bình thường là đi Nike 40.5, Adidas 40 2/3 mà mẫu giày này tôi đi 39. Thì những anh em mà đi những cái mẫu giày Nike mà khoảng 40 nữa thì có lẽ là không còn size cho anh em để đi đôi này đâu. Rất là chia buồn với anh em là như vậy. Còn nếu như mà xét về độ bè thì có lẽ là anh em chân bè nhiều như tôi chơi được hết. Anh em mà chân bè nhiều hơn tôi bỏ dây ra chơi đôi này chơi được hết, không vấn đề gì cả. Chân tôi thì dài 25,5 cm, ngang là 10,5 cm. Đo khi đã đi tất và được tính là bè nhiều. Mẫu giày này tôi đi size 39 nha. Nhắc lại với anh em một lần nữa là tôi đi size 39. Và thực sự là cái khoảng cách từ chân tôi cho tới đầu mũi giày thì nó như thường lệ là khoảng 1/2 đốt tay ngón cái theo chiều ngang này nha. Nếu như anh em muốn mua giày bóng đá chính hãng thì địa chỉ cần ghé đó là Hùng Sport nha. Đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả phải chăng, mẫu mã đa dạng. Ngoài ra có chính sách đổi size đổi mẫu cho anh em từ xa và chính sách trả góp cho anh em nữa. Link Facebook và link website là hungsportstore.vn tôi sẽ để ở dưới phần mô tả nha. Anh em hãy nhớ bấm vào để ghé xem. Và trên đây là tất cả những đánh giá của chúng tôi về Puma Future Z 1.3 MG. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu giày này và có những đánh giá khác tôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu giày này nha. Và cuối cùng thì đừng quên thích video này và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra bên này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giày bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào đó để xem thêm nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo.